Abraham ngồi dậy, làm theo mọi điều Đức Chúa Trời đã truyền cho ông. Ông bắt những người trong nhà và những người mua bằng tiền của ông, rồi ông làm phép cắt bì cho họ như Đức Chúa Trời đã truyền cho ông. Không còn một người nào mà ông không cắt bì. Ismin được 13 tuổi khi cậu ấy được cắt bì trên da thịt của bao quy đầu. Đến ngày thứ 3, Abraham ra khỏi lều và ngồi nơi cửa để hưởng sức nóng của mặt trời trong khi xác thịt đau đớn. Đức Chúa Trời hiện đến với ông trong đồng bằng Mamre, sai 3 thiên sứ hầu việc đến thăm ông. Ông đang ngồi ở cửa lều, ngước mắt lên và thấy 3 người từ được một quán. Ông đứng dậy chạy ra đón họ, cúi chào họ rồi đưa họ vào nhà mình. Ngài đáp rằng, nếu bây giờ ta được ơn trước mặt các ngươi, hãy trở lại ăn một miếng bánh. Ông ép họ trở vào, ông cho họ uống nước, họ rửa chân, rồi ông đặt chỗ cho họ dưới gốc cây nơi cửa lều. Ông Abraham chạy bắt một con bê mềm và ngon, ông vội làm thịt và trao cho tôi tớ ông là Eliezer để làm lễ. Abraham đến gặp Sarah trong trại, và nói với nàng rằng, hãy mau lấy 3 nấu bột hảo hạng, nhào nặn và làm bánh để lót nồi đựng thịt, và nàng đã làm như vậy. Abraham vội vàng đem đến trước mặt họ bơ, sữa, thịt bò và thịt cừu, và mời họ ăn trước khi thịt con bê đã chín đủ, và họ đã ăn. Khi họ đã ăn xong, một người trong bọn họ nói với ngài rằng, tùy theo kỳ hạn của đời sống, tôi sẽ trở lại với ngài, và Sarah, vợ ngài, sẽ có một con trai. Sau đó, những người này ra đi và đi theo con đường của họ, đến những nơi mà họ đã được sai đến. Trong những ngày đó, tất cả người dân Sodom và Gomorrah, và cả 5 thành phố, đều cực kỳ gian ác và phạm tội với Chúa, và họ đã chọc giận Chúa bằng những điều ghê tởm của mình, và họ đã già đi một cách gớm ghiếc và khinh miệt trước mặt Chúa, và họ sự gian ác và tội ác trong những ngày đó rất lớn trước mặt Chúa. Trong xứ họ có một thung lũng rất rộng, khoảng nửa ngày đường đi bộ, trong đó có những suối nước và rất nhiều cây cỏ bao quanh nước. Và tất cả người dân Sodom và Gomorrah đến đó 4 lần trong năm, cùng với vợ con và tất cả những người thuộc về họ, và họ vui mừng ở đó với tiếng trống và điệu nhảy. Và trong lúc vui mừng, tất cả họ sẽ đứng dậy và ôm vợ của người hàng xóm của họ, và một số, các cô gái đồng trinh của những người hàng xóm của họ, và họ tận hưởng chúng, và mỗi người đàn ông nhìn thấy vợ và con gái mình trong tay người hàng xóm của mình và làm không nói một lời. Và họ đã làm như vậy từ sáng đến tối, và sau đó họ trở về nhà, mỗi người đàn ông về nhà của mình và mỗi người phụ nữ trở về lều của mình. Vì vậy họ luôn làm 4 lần trong năm. Ngoài ra, khi một người lạ vào các thành phố của họ và mang theo hàng hóa mà anh ta đã mua với ý định tiêu thụ ở đó, thì người dân của các thành phố này sẽ tập hợp lại, đàn ông, đàn bà và trẻ em, già trẻ, và đến gặp người đàn ông đó và lấy hàng hóa của anh ta bằng vũ lực, chia cho mỗi người một ít cho đến khi hết tất cả hàng hóa của chủ hàng mà anh ta đã mang vào đất. Nếu chủ hàng tranh cãi với họ rằng, các anh đã làm gì cho tôi thế này, thì họ sẽ lần lượt đến gần người ấy, mỗi người chỉ cho người ấy một ít đã lấy được và chế nhạo người ấy rằng, tôi chỉ lấy một ít mà bạn đã cho tôi. Và khi anh ấy nghe điều này từ tất cả bọn họ, anh ấy sẽ đứng dậy và rời khỏi họ trong sự đau khổ và cay đắng của tâm hồn. Khi tất cả họ sẽ đứng dậy và đuổi theo anh ấy, và đuổi anh ấy ra khỏi thành phố với tiếng ồn ào và náo động. Và có một người xứ Elam đi đường nhàn nhã, cởi lừa mình khoác một cái áo ngoài đẹp đẽ, nhiều màu, lưng mình buộc bằng dây. Và người kia đi ngang qua phố Sodom lúc mặt trời lặn, bèn trọ lại qua đêm, nhưng không ai cho vào nhà mình. Lúc bấy giờ, tại Sodom có một người gian ác và xảo quyệt, chuyên làm điều ác, tên là Hedad. Ngước mắt lên, ông thấy người lữ khách ở ngoài đường trong thành, bèn đến gần mà hỏi rằng, ngươi từ đâu đến và đi đâu? Người ấy thưa rằng, tôi đi từ Hebron đến Elam, nơi tôi thuộc về, và khi tôi đi ngang qua, mặt trời đã lặn và không ai cho phép tôi vào nhà người ấy, mặc dù tôi có bánh mì, nước, rơm và cỏ khô cho con lừa của tôi, và tôi không thiếu thứ gì. Hedad trả lời và nói với người rằng, tất cả những gì ông muốn, tôi sẽ cung cấp cho ông, nhưng ông không được ở ngoài đường suốt đêm. Và Hedad đưa anh ta vào nhà của mình, và anh ta cởi áo choàng của lừa bằng dây, và mang chúng vào nhà của ông, và anh ta đưa rơm cho lừa, và thức ăn gia súc trong khi khách du lịch ăn và uống trong nhà của Hedad, và anh ta ở lại đêm đó. Sáng hôm sau, người lữ hành dậy sớm để tiếp tục cuộc hành trình, thì Hedad nói với người rằng, hãy đợi, lấy một miếng bánh cho yên lòng, rồi hãy đi, và người ấy đã làm như vậy, và anh ta ở lại với ông, và cả hai cùng ăn và uống suốt ngày. Khi anh ta đứng dậy để đi, Hedad nói với người rằng, này, bây giờ trời sắp tối, tốt hơn là ông nên ở lại suốt đêm để lòng ông được an ủi. Và anh ta ép anh ta đến nỗi anh ta ở lại đó suốt đêm, và vào ngày thứ hai, anh ta dậy sớm để ra đi, thì Hedad ép anh ta rằng, hãy làm cho ngươi thoải mái với một miếng bánh và hãy đi. Và anh ta ở lại và ăn với ông đến ngày thứ hai, rồi người ấy đứng dậy tiếp tục cuộc hành trình của mình. Hedad đáp rằng, này, bây giờ trời sắp tối, hãy ở lại với ta để an ủi lòng ngươi và sáng mai hãy dậy sớm và lên đường. Người ấy không ở lại, bèn đứng dậy thắng lừa. Và trong khi người ấy thắng lừa, vợ của Hedad nói với chồng, kìa, người này ở với chúng ta đã 2 ngày, ăn uống mà chẳng cho chúng ta chi cả, và bây giờ anh ấy sẽ rời xa chúng tôi mà không đưa ra bất cứ điều gì. Và Hedad nói với bà ấy, hãy im lặng,
Người ấy thắng lừa để đi, và xin Hadad đưa cho mình dây và áo choàng để buộc vào lưng lừa. Hadad nói với người rằng, người nói sao? Người ấy nói với người rằng, xin ngài ban cho tôi sợi dây thừng và chiếc áo choàng làm bằng nhiều màu sắc, mà ngài đã giấu trong nhà để giữ gìn. Và Hadad trả lời người đàn ông rằng, đây là lời giải thích về giấc mơ của ngươi, sợi dây mà ngươi đã nhìn thấy, có nghĩa là cuộc sống của ngươi sẽ kéo dài ra như một sợi dây. Và sau khi nhìn thấy chiếc áo choàng có đủ loại màu sắc, có nghĩa là ngươi sẽ có một vườn nho, trong đó ngươi sẽ trồng mọi cây ăn trái. Lữ khách thưa rằng, thưa ngài, không phải vậy. Và Hadad trả lời và nói, chắc chắn ta đã nói với ngươi lời giải thích về giấc mơ của ngươi, và đó là một giấc mơ tốt, và đây là lời giải thích của nó. Bây giờ, các con trai loài người đưa cho ta 4 miếng bạc, đó là nhiệm vụ của ta để giải thích các giấc mơ, và chỉ một mình ngươi, ta đòi 3 miếng bạc. Và người đàn ông tức giận trước những lời nói của Hadad, và anh ta khóc lóc thảm thiết, và anh ta đưa Hadad đến gặp Serach quan tòa của Sodom. Và người đàn ông trình bày nguyên nhân của mình trước thẩm phán Serach, thì Hadad trả lời rằng, không phải vậy, nhưng vấn đề là như vậy. Vị thẩm phán nói với người lữ khách, người đàn ông Hadad này nói thật với anh, vì anh ta nổi tiếng trong các thành phố về việc giải thích chính xác các giấc mơ. Nghe lời quan án, người đàn ông kêu lên rằng, lạy Chúa tôi, không phải như vậy, vì chính trong ngày tôi đã trao cho ông ấy dây thừng và áo khoác trên lưng con lừa, để thả chúng vào nhà ông ấy, và cả hai đều tranh luận trước mặt quan tòa. Một người nói, sự việc là như vậy, còn người kia tuyên bố ngược lại. Hadad nói với người ấy rằng, hãy đưa cho ta 4 miếng bạc để ta đòi tiền giải mộng, ta sẽ không thực hiện bất kỳ khoản trợ cấp nào, và trả cho ta chi phí 4 bữa ăn mà ngươi đã ăn trong nhà ngươi. Người ấy nói với Hadad rằng, quả thật, tôi sẽ trả cho ông những gì tôi đã ăn trong nhà ông, chỉ đưa cho tôi dây và áo choàng mà ông đã giấu trong nhà. Hadad trả lời trước quan án và nói với người đàn ông, ta đã không nói cho ngươi biết giải thích giấc mơ của anh sao? Dây có nghĩa là các ngày của ngươi sẽ kéo dài như dây thừng, và áo choàng nghĩa là ngươi sẽ có một vườn nho, trong đó ngươi sẽ trồng đủ loại cây ăn quả. Đây là lời giải thích chính xác về giấc mơ của ngươi. Bây giờ hãy đưa cho ta 4 miếng bạc mà ta yêu cầu để đền bù, vì ta sẽ không cho phép ngươi. Và người đàn ông đã khóc trước những lời của Hadad, và cả hai đã cãi nhau trước mặt quan tòa, và quan tòa ra lệnh cho những người hầu của ông ta. Những người này đã hấp tấp đuổi họ ra khỏi nhà. Họ vừa cãi cọ vừa rời khỏi quan án, thì dân thành Sodom nghe thấy, bèn xúm lại vây lấy người khách lạ, và họ hấp tấp đuổi ông ra khỏi thành. Và người đàn ông tiếp tục cuộc hành trình của mình, trên con lừa của mình với sự cay đắng trong tâm hồn, than thở và khóc lóc. Và trong khi đi dọc đường, ông ấy đã khóc về những gì đã xảy ra với mình trong thành phố Sodom thối nát.